Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chính thức công bố họ là một cặp đôi hoàn hảo, ngọt ngào, đáng yêu và khiến cả làng giải trí bùng nổ. Trong làng giải trí Hoa ngữ, hiếm có cặp đôi nào khiến khán giả vừa yêu mến vừa mong chờ từng khoảnh khắc như Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Từ những ngày đầu hợp tác trên phim trường, đến khi liên tục bị bắt gặp đi chung, rồi những ánh mắt, nụ cười đầy ẩn ý trong hậu trường, tất cả khiến fan không ngừng đẩy thuyền. Và giờ đây, sau bao năm chỉ là lời đồn, cuối cùng điều mà người hâm mộ mong chờ nhất cũng đã trở thành sự thật. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chính thức công bố họ là một cặp đôi hoàn hảo. Chiều hôm ấy, tài khoản Weibo của cả hai đồng loạt đăng tải cùng một tấm hình, một bức ảnh họ đứng bên nhau trong khung cảnh bình dị, nắm tay nhau cười rạng rỡ, không hoa lệ, không dàn dựng, chỉ là nụ cười tự nhiên, ánh mắt ấm áp và chú thích ngắn gọn. Chúng tôi là một đôi. Chỉ trong vòng 10 phút, bài đăng đã vượt mốc 1 triệu lượt chia sẻ. Hàng loạt bình luận tràn ngập cảm xúc. Cuối cùng cũng không cần đẩy thuyền nữa, thuyền đã cập bến rồi. Đây là tin hạnh phúc nhất của năm. Họ thật sự sinh ra để dành cho nhau. Thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vận công bố nhỏ leo lên vị trí số 1 hot search suốt nhiều giờ liền, trở thành chủ đề được bàn tán sôi nổi nhất trên khắp các nền tảng. Trong buổi phỏng vấn đặc biệt sau khi công khai, khi được hỏi về cảm xúc, Hứa Khải chỉ cười nhẹ. Thật ra chúng tôi không cố tình giấu, chỉ là muốn giữ cho mối quan hệ này được bình yên một chút. Nhưng đến giờ, tôi nghĩ đã đến lúc để nói với mọi người rằng chúng tôi đang rất hạnh phúc. Anh quay sang nhìn Đàm Tùng Vận, ánh mắt anh dịu dàng đến mức dường như cả căn phòng đều ngập tràn hơi ấm ấy. Còn cô thì khẽ gật đầu, đôi má hồng lên. Tôi nghĩ khi hai người thật lòng, dù có giấu cũng không thể giấu mãi. Anh ấy rất tốt, rất kiên nhẫn và luôn khiến tôi cảm thấy được yêu thương. Không cần những lời hoa mỹ, chỉ 2 câu nói ngắn gọn đã khiến trái tim người nghe như tan chảy. Một Hứa Khải từng mạnh mẽ, lạnh lùng trên màn ảnh, nay lại bộc lộ khía cạnh dịu dàng khi nói về người con gái mình yêu. Một Đàm Tùng Vận luôn trong sáng, tươi trẻ, giờ càng trở nên rạng rỡ hơn khi đứng cạnh anh. Sau khi công khai, họ xuất hiện cùng nhau trong một buổi từ thiện dành cho trẻ em vùng cao. Hứa Khải chủ động cầm ô che cho Đàm Tùng Vận khi trời bất chợt đổ mưa, còn cô thì mỉm cười, kéo nhẹ tay áo anh, nhẹ giọng nói, anh cẩn thận kẻo ướt áo. Khoảnh khắc ấy được fan ghi lại, và chỉ sau vài giờ, video ấy đã lan truyền với hàng chục triệu lượt xem. Ai ấy đều suýt xoa. Họ chẳng cần cố tỏ ra ngọt ngào, vì chính sự tự nhiên của họ đã đủ khiến người ta tin vào tình yêu. Tình cảm của họ bắt đầu từ bộ phim Em đẹp hơn ánh sao, nơi Hứa Khải vào vai nam chính lạnh lùng, còn Đàm Tùng Vận là cô gái nhỏ mang đến ánh sáng cho cuộc đời anh. Khi đó, cả hai từng chia sẻ rằng họ cảm thấy rất ăn ý trên phim trường. Mỗi cảnh quay giữa họ đều diễn ra suôn sẻ đến mức đạo diễn phải thốt lên, hai người không chỉ đang diễn, mà dường như đang sống trong chính câu chuyện này. Sau bộ phim, họ vẫn giữ liên lạc, thi thoảng đi ăn, đi cà phê cùng nhóm bạn. Nhưng theo thời gian, tần suất gặp gỡ tăng dần, những cuộc trò chuyện riêng tư kéo dài hơn. Rồi một ngày, khi Hứa Khải đang quay phim xa, anh nhận được một hộp cơm do chính tay Đàm Tùng Vận gửi đến. Trong hộp là món ăn cô tự làm, kèm một tờ giấy nhỏ viết tay, ăn no, nhớ giữ sức khỏe nhé. Anh kể lại trong một talk show rằng chính khoảnh khắc ấy, anh biết mình đã thật sự yêu cô. Giới truyền thông gọi họ là cặp đôi hoàn hảo, không chỉ bởi họ đẹp đôi mà còn vì họ bổ sung cho nhau như hai mảnh ghép vừa khít. Hứa Khải trầm tính, chững chạc, luôn dùng hành động để thể hiện tình cảm. Đàm Tùng Vận hoạt bát, tươi sáng, mang lại năng lượng tích cực cho người bên cạnh. Cô từng nói vui trong một buổi giao lưu, nếu tôi là nắng thì anh ấy là bầu trời, tôi có thể tự tỏa sáng, nhưng chỉ khi có anh, tôi mới có nơi để tỏa sáng mãi. Câu nói ấy khiến khán giả phía dưới vỗ tay không ngớt, và chính Hứa Khải cũng bật cười, đáp lại, còn tôi chỉ muốn là người che mưa cho em mỗi khi em mệt mỏi. Điều khiến công chúng bất ngờ nhất là phản ứng của fan. Không có tranh cãi, không có làn sóng phản đối, chỉ có niềm vui tràn đầy. Nhiều người còn tổ chức các buổi offline chúc mừng Khải Vận ở Bắc Kinh, Thượng Hải, Thành Đô. Trên mạng, những video cắt ghép khoảnh khắc ngọt ngào của hai người được lan truyền chóng mặt với những dòng nhạc nền như Yêu nhau đi hay Thời gian sẽ chứng minh tình yêu của chúng ta. Một fan lớn tuổi viết, tôi theo dõi hai người từ những ngày đầu, hôm nay thấy họ thật sự hạnh phúc, tôi cảm giác như chứng kiến con mình trưởng thành và tìm được bến đỗ. Điều đặc biệt là cả hai đều không chọn cách khoe khoang hay xây dựng hình ảnh cặp đôi ngôi sao, mà vẫn giữ lối sống giản dị. Họ cùng nhau đi dạo phố, ăn đồ bình dân, thỉnh thoảng bị fan bắt gặp đang cùng chọn quà trong siêu thị. Những bức ảnh đó, dù chỉ là chụp vội, nhưng vẫn toát lên cảm giác ấm áp đến lạ. Tình yêu của họ giống như một tách trà nóng giữa mùa đông, không cần quá đậm vị, chỉ cần vừa đủ để làm ấm lòng. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, khi được hỏi anh có nghĩ đến chuyện kết hôn không, Hứa Khải khẽ cười, nắm tay Đàm Tùng Vận bên cạnh. Tôi nghĩ đó chỉ còn là vấn đề thời gian, khi hai người hiểu nhau đủ sâu, mọi thứ sẽ tự nhiên mà đến. Cô mỉm cười đáp lại, nếu là anh, tôi sẵn sàng. Câu nói ấy khiến cả hội trường như nổ tung trong tiếng vỗ tay. Người hâm mộ đồng loạt gửi lời chúc phúc, còn truyền thông thì gọi đó là khoảnh khắc vàng của Showbiz năm nay. Từ hai con người từng chỉ là bạn diễn,
Họ đã cùng nhau viết nên câu chuyện ngọt ngào, chân thành, khiến người ta tin rằng tình yêu trong showbiz vẫn có thể tồn tại, không ồn ào, không chiêu trò, không xì căng đan, chỉ là hai trái tim cùng nhịp đập, cùng lựa chọn đi bên nhau. Chúng tôi không phải là cặp đôi hoàn hảo nhất thế giới, nhưng là người hoàn hảo nhất trong mắt nhau, Hứa Khải. Và đó là tất cả những gì tôi cần. Đàm Tùng Vận. Hứa Khải cầu hôn Đàm Tùng Vận trong buổi ra mắt phim mới, màn tỏ tình ngọt ngào khiến cả showbiz bùng nổ. Hứa Khải cầu hôn Đàm Tùng Vận trong buổi ra mắt phim mới, màn tỏ tình ngọt ngào khiến cả làng giải trí bùng nổ. Đêm hôm ấy, ánh đèn sân khấu rực rỡ, không khí tại nhà hát Thượng Hải ngập tràn tiếng reo hò của người hâm mộ. Ai cũng nghĩ họ chỉ đến để tham dự buổi ra mắt phim mới, nhưng chẳng ai ngờ rằng buổi lễ ấy sẽ trở thành một trong những khoảnh khắc để đời của làng giải trí Hoa ngữ. Sau khi kết thúc phần giao lưu với khán giả, MC vừa định chuyển sang tiết mục tiếp theo thì Hứa Khải đột nhiên cầm micro, nói với giọng trầm ấm, tôi xin phép nói vài lời, không phải với khán giả, mà là với người đang đứng cạnh tôi. Cả khán phòng dần im lặng. Đàm Tùng Vận lúc ấy còn chưa hiểu chuyện gì đang diễn ra, chỉ quay sang nhìn anh, ánh mắt ngỡ ngàng. Rồi đột nhiên, trước hàng trăm ống kính, Hứa Khải bước một bước về phía cô, quỳ gối xuống, rút ra từ túi áo một chiếc hộp nhung nhỏ xinh. Ánh đèn dọi xuống, viên kim cương lấp lánh tỏa sáng, phản chiếu trong đôi mắt long lanh của Đàm Tùng Vận. Tùng Vận, chúng ta đã cùng nhau trải qua rất nhiều điều, từ những ngày chỉ là bạn diễn đến khi trở thành người yêu, và hôm nay anh muốn đi tiếp cùng em, đến hết cuộc đời. Em sẽ cưới anh chứ? Khoảnh khắc ấy, tiếng hét của khán giả vang lên như sấm. Các fan, truyền thông và cả dàn sao khách mời đều đứng dậy vỗ tay không ngớt. Máy quay lia đến khuôn mặt của Đàm Tùng Vận, cô đứng lặng, đôi mắt rưng rưng. Cô đưa tay lên che miệng, nghẹn ngào đến mức chẳng nói nên lời. Một vài giây sau, cô khẽ gật đầu, rồi mỉm cười rạng rỡ. Em đồng ý. Ngay sau đó, Hứa Khải đứng dậy, ôm cô vào lòng. Cả khán phòng chìm trong tiếng vỗ tay và tiếng reo hò kéo dài. Dàn diễn viên phụ chạy lên sân khấu, tung hoa, còn đạo diễn thì rơi nước mắt vì xúc động. Cảnh tượng ấy được hàng chục phóng viên ghi lại từ mọi góc độ. Trong vòng 5 phút, từ khóa thăng Hứa Khải cầu hôn Đàm Tùng Vận đã leo thẳng lên vị trí số 1 top thịnh hành Weibo, với hơn 30 triệu lượt thảo luận chỉ trong đêm. Các trang báo lớn đồng loạt đăng tít lời cầu hôn ngọt ngào nhất showbiz năm nay. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tình yêu bước sang chương mới, cưới được người mình yêu. Anh ấy đã làm được điều đó. Fan hâm mộ tràn ngập mạng xã hội với những dòng chúc mừng. Clip cắt khoảnh khắc Hứa Khải quỳ gối và Đàm Tùng Vận bật khóc trở thành video lan truyền nhanh nhất tháng. Nhiều người vẫn còn nhớ, trong một buổi talk show vài năm trước, Hứa Khải từng nói đùa, nếu một ngày tôi cầu hôn, chắc chắn tôi sẽ chọn cách khiến cô ấy không thể đoán trước được. Không ai ngờ câu nói ấy lại trở thành sự thật, và người anh chọn để quỳ gối trước chính là cô gái mà anh từng nói muốn che chở cả đời. Sau buổi lễ, một số phóng viên đã hỏi anh vì sao lại chọn khoảnh khắc này để cầu hôn. Anh cười hiền, vì đây là bộ phim đầu tiên chúng tôi cùng nhau đảm nhận vai chính sau khi công khai. Tôi muốn kỷ niệm điều đó bằng một khởi đầu mới, không chỉ trong công việc mà cả trong cuộc đời. Đàm Tùng Vận đứng bên cạnh, nhẹ nắm tay anh, cười khẽ. Anh ấy giấu tôi chuyện này suốt mấy tuần, lúc đó tôi cứ nghĩ anh ấy hành xử lạ, hóa ra là chuẩn bị bất ngờ cho tôi. Điều khiến khán giả xúc động là sự giản dị của màn cầu hôn, không pháo hoa, không dàn dựng sân khấu hoành tráng, chỉ là một khoảnh khắc chân thành, nơi một người đàn ông nói ra lời thật lòng với người anh yêu. Chiếc nhẫn mà Hứa Khải chọn là một viên kim cương tròn nhỏ, được đặt trong viền bạch kim. Anh kể rằng đó không phải là chiếc nhẫn đắt nhất, nhưng là chiếc đầu tiên anh tự chọn, tự lên ý tưởng thiết kế. Tôi không cần thứ hào nhoáng, tôi chỉ muốn mỗi khi cô ấy nhìn xuống tay, cô ấy biết rằng mình được yêu. Các nghệ sĩ có mặt tại buổi lễ đều không giấu nổi xúc động. Nữ diễn viên Bạch Lộc, bạn thân của cả hai, chia sẻ trên mạng, tôi đã khóc khi chứng kiến khoảnh khắc ấy. Hai người họ thật sự sinh ra để dành cho nhau. Đạo diễn bộ phim cũng bày tỏ, tôi đã làm phim tình cảm suốt 20 năm, nhưng lần đầu tiên thấy tình yêu thật đẹp ngay trên sân khấu. Họ đã viết nên một câu chuyện không cần lời thoại. Khán giả cũng đồng cảm. Một người bình luận, tôi từng không tin vào tình yêu trong showbiz, nhưng hôm nay tôi đã thay đổi. Truyền thông sau đó ghi lại khoảnh khắc hai người bước xuống sân khấu, nắm tay nhau rời khỏi khán phòng. Hứa Khải thì thầm điều gì đó khiến Đàm Tùng Vận bật cười. Một phóng viên may mắn bắt được đoạn âm thanh nhỏ. Anh nói, anh từng nghĩ tình yêu là điều xa xỉ, cho đến khi em bước vào đời anh. Câu nói ấy nhanh chóng được cư dân mạng truyền nhau như một lời tỏ tình bất hủ. Fan hâm mộ của cặp đôi gọi đêm đó là đêm Khải Vận. Hàng nghìn bài viết, tranh vẽ, video fanmade được đăng tải để chúc mừng. Nhiều người còn tổ chức party online, vừa xem lại clip cầu hôn, vừa khóc, vừa cười hạnh phúc. Một fan lâu năm viết, tôi đã theo họ từ lúc còn là bạn diễn, từng sợ rằng chỉ là tin đồn. Nhưng hôm nay, tôi thấy giấc mơ của mình thành hiện thực. Một tài khoản quốc tế bình luận, tình yêu thật sự không cần giấu giếm, họ đã chứng minh điều đó bằng cả trái tim. Dù cả showbiz đang bàn tán sôi nổi,
Hứa Khải và Đàm Tùng Vận vẫn chọn im lặng sau buổi lễ, chỉ đăng một dòng trạng thái duy nhất trên trang cá nhân, cảm ơn vì đã chứng kiến hạnh phúc của chúng tôi. Hôm nay, một hành trình mới bắt đầu. Dòng trạng thái ngắn ngủi ấy thu hút hơn 10 triệu lượt thích, trở thành một trong những bài đăng kỷ lục của năm. Một thành viên ekip tiết lộ, thật ra, Đàm Tùng Vận đã khóc suốt sau hậu trường. Cô ấy không ngừng nói rằng, tôi không tin đây là thật. Hứa Khải thì chỉ mỉm cười, đưa cho cô ấy chai nước, rồi nói, thật chứ, em sắp là vợ anh rồi. Câu nói ấy khiến cộng đồng mạng tan chảy, được chia sẻ hàng chục nghìn lần trên Douyin và TikTok. Giới truyền thông nhận định, đây là một trong những sự kiện tình cảm đẹp nhất showbiz 10 năm qua, sánh ngang những màn cầu hôn huyền thoại của các cặp đôi nổi tiếng trước đó. Báo Sina Entertainment viết tình yêu của họ không phải trò PR mà là minh chứng rằng sự chân thành vẫn tồn tại trong thế giới hào nhoáng này. Trong khi đó, Harper Bazaar China bình luận Đàm Tùng Vận và Hứa Khải họ không chỉ là một cặp đôi trên màn ảnh mà còn là biểu tượng của tình yêu ngọt ngào giữa đời thật. Khi màn đêm buông xuống, đèn sân khấu tắt nhưng cảm xúc mà buổi cầu hôn ấy mang lại vẫn còn đọng lại trong lòng hàng triệu người. Bởi vì, trong một thế giới ồn ào, nơi tình yêu đôi khi bị nghi ngờ là công cụ truyền thông, vẫn có một đôi chọn cách yêu thật, sống thật và dám nói lời em đồng ý trước toàn thế giới. Anh không hứa sẽ cho em cả thế giới, nhưng anh hứa sẽ là người nắm tay em đi qua cả thế giới ấy. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đáp lại bằng nụ cười rạng rỡ, câu nói ngắn gọn mà khiến cả khán phòng tan chảy. Em chỉ cần anh thôi, không cần hoa lệ, không cần phô trương, chỉ cần một trái tim dám yêu và một lời hứa giản đơn. Anh sẽ nắm tay em, hôm nay, ngày mai và mãi mãi.